Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh xíp mặn nha. Cái bánh này thì nó giòn ngon và mình để được lâu. Làm sẵn vậy nào vừa tiện lợi vừa nhanh mà giòn rụm cực ngon luôn. Ngoài cái bánh này các bạn cũng có thể làm cái vỏ hoành thánh. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nè. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột mì đa dụng, chút xíu muối nè, một muỗng canh đường. Có bột nghệ thì cho vô một chút, còn không có thì bỏ qua. Rồi các bạn sẽ cho hết 300g bột mì vào trong thau. Mình sẽ thêm muối vô luôn cho cái vỏ bánh nó đậm đà. Chút xíu đường nè, để khi mà mình chiên lên nó vàng. Chút bột nghệ. Rồi trộn đều tất cả lên. 200ml nước sôi cho trực tiếp vô luôn để cho phần bột nó nhanh nở. Mình dùng đây 300g bột á. Rồi bây giờ các bạn nhanh tay mình trộn nè. Bột mì và nước sôi thì nó nở nhanh, và khi mà cán bánh cái bánh của mình nó không có bị kho bột nữa. Trộn thật đều xong rồi, tiếp theo là cho muỗng canh dầu ăn. Nhồi đều lên, lúc này nó vẫn còn ấm nóng nha, nhưng mà các bạn nhồi từ từ để cho nó dẻo mịn, chứ để nó nguội là nó cứng, hơi khó nhồi một chút. Có bột nghệ chiên lên cái bánh nó vàng, nó ngon hơn. Rồi bây giờ sẽ đậy kính mình để qua một bên cho bột nó nghỉ một chút xíu. Chuẩn bị phần nhân, mình có đây nửa củ cà rốt sắc hạt lựu và bắp hạt. Nửa củ hành tây mình cũng sắc hạt lựu luôn. 300g thịt nạc xay. Hành lá sắc nhỏ. 1 muỗng cà phê đường. Muỗng canh dầu hào. Muỗng cà phê hạt nêm. Chút xíu muối. Chút xíu tiêu xài. Rồi tất cả các gia vị bây giờ mình sẽ nhồi đều lên nha, cho cái phần thịt này nó quyện vào trong rau củ, và cái gia vị của mình nó cũng được ngấm đều. Mình làm nhân sống. Vậy là đã xong rồi đó. Bây giờ quay qua phần bột để bắt đầu gói bánh. Bột để nghỉ để cho bột nó mịn hơn. Bây giờ các bạn cho nó ra cái mặt phẳng. Mình sẽ phủ thêm bột khô. Cái tấm thảm bột này là mình bán có mấy chục thôi, nhưng mà mình thấy xài rất là bền. Các bạn có thể bấm vào góc trái video mua để làm bột cán bánh. Mình thấy nó tiện mà nó không có bị dính nữa. Sẽ xe nó ra. Rồi bây giờ chia bột. Chia ra từng cái cục bột nhỏ nhỏ nha. Do là cái bánh xíp mình làm nhỏ, các bạn đừng có chia bột lớn quá. Mỗi một cái cục bột bây giờ mình sẽ đè dẹp nó ra, phủ thêm chút xíu bột mì khô rồi cái mình cán mỏng. Bột nó sẽ không có bị co rút đâu, tại vì mình dùng với nước sôi đó, nó mềm. Mỏng vậy là vừa rồi nè. Sẽ cho nhân vô mình gói luôn. Các bạn có thể gói tùy ý thích nha, hình dạng nào vậy đó. Mình sẽ gói từng cái loại luôn. Các bạn có thể xem kỹ hơn để mình biết cái cách gói. 4 cái muối, 1 cái bông 4 muối. Cái kiểu gói giống như là hoành thánh và há cảo. Mình sẽ làm bánh xíp này với đầy đủ cái kiểu gói luôn. Hoặc là các bạn gói giống như cái kiểu bánh bao cũng được nha. Thích kiểu nào thì cứ áp dụng kiểu đó. Mình làm đa dạng nhiều kiểu thì khi ăn nhìn nó cũng bắt mắt hơn. Túm cho nó sát vô để chiên nó không có bị lòi nhân ra. Xếp những cái muối nó lại. Đây, những cái kiểu đơn giản, hoặc là làm cái kiểu bánh xíp hoành thánh há cảo, làm bánh xíp chiên, dúng nó lại vậy cũng có ra một kiểu rồi nè. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết đó. Mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ kênh mình. Đây những cái bánh mình đã xếp ra nhiều hình dạng khác nhau nè. Bây giờ bắt đầu đi chiên. Cho dầu nó nóng sôi quanh đũa. Không có cần phải sôi quá nha. Sôi quá là cái lớp bột bên ngoài nó sẽ bị nổ phình ra. Nhìn cái bánh nó cũng không ngon. Nên là nó vừa sôi tim là mình thả bánh vô được rồi.
Chiên ở lửa vừa, đừng có chiên lửa lớn, tại vì đây là nhân sống. Mình phải chiên từ từ để cho phần nhân nó chín kỹ. Thì cái lớp vỏ bột nó cũng vàng, nó giòn lâu. Chiên cho nó ngập dầu vậy nè, bánh nó mới giòn. Khi mà các bạn thấy nó vàng giòn vừa mắt á, gấp lên nó cứng tay và nó nặng tay, lúc này cái bánh á, nó gần được rồi nha. Nó nở ra nè, tròn do à. Rồi nhìn cái bánh thấy cưng quá ha. Rồi cái bánh xếp làm đơn giản gọn gàng mà thấy cưng. Cái bánh 4 múi với bột mì này đó, các bạn thích tạo hình sao là mình cứ tạo hình vậy thôi à, nó dễ lắm. Nhìn thấy cưng quá. Vậy là nó giòn ngon rồi đó, mình sẽ vớt lên luôn để cho nó ráo dầu. Chứ các bạn để lâu quá là cái phần ở bên ngoài nó vàng nhiều quá, nó cũng hơi cứng. Khi bánh ráo dầu thật là ráo luôn mình mới cho nó qua cái dĩa nha. Chứ mà bánh còn ngấm dầu mà các bạn cho nó qua cái dĩa liền là nó cũng giảm cái độ mềm. Nó cũng nhanh mềm lắm, nó sẽ giảm cái độ giòn. Bánh xếp bột mì. Chỉ cần bột mì với nước sôi. Phần nhân thì tùy ý thích à. Mình cho nhân gì cũng được. Thích ăn tôm, thịt hoặc là thích ăn rau củ, hoặc là cũng có thể làm bánh nhân chay luôn. Mình chia sẻ cái cách này là mình thấy cái lớp bột nó giòn. Và để cả ngày luôn nó vẫn giòn ngon nha. Nhưng nó không có bị sẹp gì đâu. Còn ngoài ra các bạn làm mà muốn ăn nhiều lâu hơn thì cứ làm nhiều đi, rồi cái gói xong phủ thêm bột khô, cất vào tủ đông, khi nào ăn mình lấy ra mình chiên trực tiếp, đừng có rã đông là được à. Là bánh nó giòn rụm giống như là mình mới làm vậy đó. Đầy đủ hình dạng luôn. Nhìn hấp dẫn quá ha. Bánh này đặc biệt là trẻ nhỏ rất là mê. Người lớn còn mê nữa mà. Cái món chiên này con nít nó khoái lắm. Nó giòn nó chấm thêm tương ớt tương cà đó các bạn, nó thích. Làm sẵn nhà có con nít mình làm cho nó ăn, khỏi phải đi mua. Đi mua thì sợ người ta chiên dầu cũ, chiên đi chiên lại nó cũng không tốt. Giòn lắm. Phần nhân bên trong nó cũng dẻo ngon nè, nó không có bị rời rạc. Có thịt và rau củ, đầy đủ dinh dưỡng, mình ăn nó lại không ngán nữa. Cái viền rất là giòn. Bên trong thì nó xốp nha, chứ nó không cứng. Mình có thể chấm với tương ớt tương cà và sốt mayonnaise. Bây giờ thì mời các bạn cùng thử với mình ha. Ngon lắm. Chấm chút xíu mà ăn nó càng tăng thêm hương vị. Cái viền nó giòn rụm luôn á, nó giòn giống như bánh tráng vậy đó. Cái này bột này các bạn cán mỏng nha, mình gói thịt chiên giống như hoành thánh. Hoặc là cắt sợi, cán mỏng cắt sợi nó sẽ ra cái mì sợi. Ăn với nước súp cũng ngon luôn. Một công thức bột mì mà ra nhiều món ăn đa dạng thì chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và bấm vào góc trái video mua thêm sản phẩm ủng hộ kênh mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.